Cách thành phố Thanh Hóa khoảng 80 km về phía Tây là một danh lam thắng cảnh đẹp, tuyệt phẩm của tạo hóa ban tặng. Không chỉ nổi tiếng bởi vẻ hoang sơ mộc mạc, mà nơi đây còn gắn liền với những huyền tích kỳ bí từ xa xưa. Danh thắng mà chúng ta đang nhắc đến là suối Cá Thần Cẩm Lương, nằm trên địa bàn xã Cẩm Lương, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa. Xã Cẩm Lương vốn được biết đến là một vùng đất nằm giữa những dãy núi đá vôi trùng điệp bên tả ngạn sông Mã. Và ngay trong lòng mảnh đất ấy là một suối cá thần độc đáo với hệ thống hang động huyền bí, đang là điểm đến tâm linh sinh thái nổi tiếng nhất nhì quê hương điệu hò sông Mã, được công nhận là di tích lịch sử văn hóa quan trọng cấp quốc gia từ năm 1993. Suối Cá Thần Cẩm Lương còn có tên gọi khác là suối Cá Thần Làng Ngọc. Giữa bốn bề núi đá vôi dựng đứng, dòng suối Ngọc chảy dài chỉ hơn 100 mét, rộng khoảng 3-4 mét. Địa điểm này thu hút rất nhiều du khách. Họ tới đây vì muốn được tận mắt chứng kiến sự kỳ lạ của con suối với những đàn cá dày đặc chen chúc nhau. Có một điều đặc biệt là cá sống nhiều như vậy, nhưng nước ở đây không bao giờ có mùi tanh, và người dân ở đây vẫn thường dùng nước ở suối để sinh hoạt. Nếu đi từ ngoài vào, du khách đã có thể nhìn thấy những đàn cá con tung tăng, càng vào sát chân núi càng nhiều cá lớn. Ngay cửa hang, hàng nghìn con cá to bằng bắp chân nằm sát bên nhau kín đặc cả suối. Mỗi con cá có trọng lượng khoảng 1 đến 20 kg. Theo người dân ở đây thì cá lớn nhất là cá chúa nằm trong hang, có trọng lượng lên đến 30 kg. Cá thần có hình dáng hoa văn rất lạ và đa dạng, nhiều màu sắc như đỏ, xanh, hồng. Khi bơi, vây cá phát ra nhiều màu sắc lấp lánh ánh bạc, trông ấn tượng và đẹp mắt. Loài cá thần này theo một số nhà khoa học cho biết chính là loài cá thuộc bộ cá chép có tên trong sách đỏ Việt Nam. Theo niềm tin của người dân trong vùng, đây là giống cá thần. Sự sung túc của đàn cá trên dòng suối sẽ đem lại sự bình yên no ấm cho cuộc sống của bà con dân tộc Mường. Nên truyền đời, người dân trong khu vực luôn gìn giữ nuôi nấng, không ai dám ăn thịt loại cá này, vì đó là hành động xúc phạm đến thần linh, chẳng những gây ra tai họa cho mình mà còn cho cả cộng đồng. Có lẽ vì thế mà đàn cá nơi đây rất giản dĩ với con người và du khách, thậm chí có thể sờ được vào đầu cá. Suối Cá Thần là địa điểm du lịch thu hút hàng ngàn lượt khách trong nước cũng như quốc tế tham quan mỗi năm. Chắc chắn năm 2015, năm du lịch quốc gia mà Thanh Hóa đăng cai tổ chức với chủ đề kết nối các di sản thế giới. Đây sẽ là điểm đến thú vị, không thể bỏ qua với du khách khi về với mảnh đất thiêng liêng này